Lake of the Wood Oregon đây. Rất là đẹp các bạn ơi. Beautiful, beautiful lake. Chút nữa là người ta như kiến cỏ luôn á. Bây giờ nó kéo tàu ra đông rồi, các bạn ở trong bờ kìa người ta. Xung quanh cái bờ hồ này là người ta bỏ ghế, người ta ngồi, người ta nằm đầy luôn. Với lại tàu nó đại đầy hết trong bãi rồi. Người ta ở hết trong rồi các bạn ơi. Chút xíu nữa người ta bước ra. Mặt trời lên đứng đầu là nắng là người ta ra, người ta quậy đông lắm, vui lắm. Mình quậy hồi sáng thì đã rồi, bây giờ mình về. Tại vì một mình tôi đi á, tôi quay cái video á, tôi cầm cái phone, tôi quay trên tay, một tay chạy tàu với lại một tay ai đó. Chút nữa sóng chạy nó nhảy nhiều quá, cũng cái video nó không có được ái máy thôi. Tôi mệt ra thêm dài đủ rồi. Làm một đoạn ngắn cho các bạn coi cho vui chơi vậy thôi. Ok. Nhớ nghe các bạn, Lake of the Wood của tiểu bang Oregon. Ok. Enjoy các bạn ơi. Beautiful nature. Nature the best ha các bạn. Không có gì bằng cái thiên nhiên hết đó. Thiên nhiên là đẹp nhất. Ok các bạn ơi. Cuối tuần vui vẻ nha các bạn. Thôi có thằng nó đang vô ra lên tàu rồi đó. Mình chờ nó lên rồi mình cũng lên tàu luôn. Mình lên một mình đi một mình à. Mình lên mình à. Thôi chúc các bạn một ngày cuối tuần vui vẻ nha. Nếu các bạn nào mà ở Mỹ mà có nhịp thì ghé qua Oregon, thì ghé vô Lake of the Woods này nè các bạn, tham quan, cảnh rất là đẹp các bạn. Các nơi đi về đây nhiều lắm các bạn ơi. Ok, chúc các bạn một ngày cuối tuần vui vẻ nha.